It's Kevin Green. I'm the UK's largest landlord with the most properties. Tôi xin phép làm người thông dịch viên cho ông Kevin Green. Xin chào mọi người, tôi tên Kevin Green. Tôi là một trong những địa chủ sở hữu quỹ đất lớn nhất tại Anh Quốc. I'd like to thank first of all Mr. Chang for helping with the translation. And myself, I started with one house, only one house. I was homeless in 1984, and using techniques that taught to me by Robert Kiyosaki, I become very wealthy. Vào năm 1984, tôi là người vô gia cư và tôi bắt đầu sở hữu một căn hộ, một căn nhà ở bên Anh Quốc nhờ vào cái kỹ thuật của ông Robert Kiyosaki. I started borrowing money from my auntie. I used credit cards and a mortgage, a property loan, to buy the first house and then sell it for profit. Cái căn nhà đầu tiên của tôi là tôi mượn tiền từ dì của tôi và từ ngân hàng. Đó là cái căn nhà đầu tôi, tiền ở đâu ra? That first house was only 15 years ago. I now have just under 800 houses. Cái căn nhà mà đầu tiên đó là cách đây 15 năm. Và thời điểm này quý anh chị nghe rõ không ạ? Hiện giờ Kevin Green có 800 căn nhà ở bên Anh Quốc. Quý anh chị thấy việc này như thế nào ạ? It's not in property the number of houses you have that's most important. It's clearing down the debt and increasing the cash flow. Cái vấn đề là không phải là sở hữu bao nhiêu căn nhà, mà vấn đề là bạn không nợ ngân hàng và cái dòng tiền bạn có trong tay là bao nhiêu. So what I want to do is share with you just the basics of how I've done that over the next hour or so, if that's okay, so that it can help you do the same. Và trong một tiếng đồng hồ sắp tới, tôi sẽ chia những cái kỹ thuật, tôi chia sẻ những kỹ thuật cơ bản đến quý anh chị. Không biết quý anh chị có đồng ý việc này không ạ? Bây giờ đã là 8 giờ rưỡi, quý anh chị có đồng ý đến 9 giờ rưỡi tại đây không ạ? I was supposed to be going home today, back to UK, after a lovely time here in Viet Nam. I got a bit of sun in the Mekong Delta yesterday, burned my face, it was so hot. Đáng lẽ là ông Kevin Green đã chuyến bay về Anh Quốc ngày hôm nay rồi. Hôm qua thì ông đã tham quan được ở sông Mekong, ông đi một cái tour du lịch. Và đáng lẽ là hôm nay ông đã về, chứ không phải ông đứng đây. But 4 days ago, Mr. Shang and Pham from Babylon, they can be very persuasive. And they held my arm up my back to make me say yes to come here. Rồi ông nói là vì thứ nhất là ông rất yêu quý Việt Nam và có những cái đồng sự ở tại Việt Nam, nên ông đã quyết định ở hôm nay để chia sẻ thông tin với lại quý anh chị, chia sẻ những cái kinh nghiệm thực tế nhất của ông đến mọi người. Một lần nữa xin cho ông một tràng pháo tay về Việt Nam. And thank you all for coming at such short notice. I didn't expect a big crowd. I thought there'd be about 20 people, and there's 400 people. Và ông nói là ông thật sự ngạc nhiên bởi vì ông nghĩ là cái cuộc chia sẻ hôm nay chỉ tầm 20 người. Nhưng mà ông cảm ơn với ban lãnh đạo của G7 ở đây, những người đã sắp xếp hôm nay là đã hơn 400 người, một cái việc mà ông không ngờ đến. Thank you. I've just come from training 3 days in Sofitel in Le Duan. And all of the people there was 180 people, 184 people in the training. So I went into all the strategies over 3 days, and that's why I came over to Viet Nam, was to help them. Cách đây cuối tuần vừa rồi, ông Kevin Green đã làm cái buổi training đặc biệt trong vòng 3 ngày cho 184 khách rất là VIP và rất là đặc biệt ở tại Sofitel. Đó là cái hôm nay là ông đến đây để ông muốn chia sẻ những thông tin đấy đến quý anh chị. I'm thinking of coming back again before too long, maybe halfway through the year. Not specifically for training, for something else, which I'll let you know now. Một cái thông tin rất đặc biệt là dự kiến là khoảng tháng 5, tháng 6 ông sẽ đến Việt Nam lần nữa, nhưng không phải vì vấn đề mà training, mà vì một cái mục tiêu, một cái mục đích rất là quan trọng. Ông sẽ chia sẻ trong cái phút tới. I'm very interested in the Vietnam property market, and in July the market changes. The foreign buyers are allowed to buy here. So I will be bringing a group of foreign buyers over that want to buy Vietnamese property. It will make me a lot of money as well. Đây là một thông tin rất là đắt giá với anh chị, là dự kiến là vào tháng 7 2015, như tôi ngay từ đầu tôi nói là
luật nhà ở được thông qua việc người nước ngoài được mua. Thì cái việc của ổng là ổng sẽ đại diện một nhóm đầu tư rất kinh nghiệm mà có tài lực tài chính tiềm lực rất mạnh sẽ đến Việt Nam. Quý anh chị thấy thông tin này như thế nào ạ? Đây là người thật việc thật đây. The interesting thing is you can do the same. The market will change in Vietnam because there's a lot of demand from the Russians, the Chinese, the Americans and the English. And I've been speaking with Mr. Shan a lot as well, who's connected me with a lot of people. And it's going to be very interesting to see the demand and how that then lifts up the prices in Vietnam on the property. Trong mối quan hệ của ổng, ngoài châu Âu còn có Nga và những nhóm châu Á sẽ đến đây. Và tôi cũng rất là may mắn là tôi một trong những cái đồng sự của ổng tại Việt Nam. So my advice to you is, if you're thinking of starting property or improving, by July you need to be learning how to do it very well and take advantage of the foreign buyers. Like me, you can create a business to sell them property and make a lot of money. Và để đón đầu cái cơ hội vào tháng 7 2015 này thì quý anh chị phải bắt đầu từ thời điểm này, phải chuẩn bị trước những hành trang thứ nhất về việc mà đầu tư sở hữu hoặc là về những kỹ năng kinh doanh để có thể đáp ứng và để có thể tiếp những cái nhóm đầu tư nước ngoài. The people I've just taught, I've taught them how to make money out of the Vietnamese market and how to make money in three ways. Number one, by selling to the foreign buyers. Number two, by buying rental property here at 40% discount. I know how to do that and I've shown them. Number three, how to buy to sell in Vietnam, just to normal Vietnamese as well, for good profits. Sorry, it's a bit long. No, that's right. Vào cuối tuần vừa rồi, 3 ngày huấn luyện đặc biệt đấy, ông Kevin Green đã huấn luyện riêng cho 184 nhà đầu tư 3 hình thức đầu tư. Thứ nhất là hướng những cái sản phẩm người nước ngoài có thể mua trong tương lai gần. Và thứ hai là đi mua những căn hộ đang có giá thuê, hiện giờ đang thuê, và những căn hộ và giá thị trường là thấp hơn 40%. Và cái thứ ba là theo cái cách thông thường chúng ta đang làm hiện giờ. If I tell you that while I'm standing here I'm getting wealthier by the second because of the money coming off my rents, I get more money than Jordan Belfort per day in the profit from the cash flow, and I do make over £1 million per week in profit. Wow. Tại thời điểm ông Kevin Green đứng đây, những cái giá trị của ông hiện giờ đang tự tạo lợi nhuận từ những cái sản phẩm, từ sở hữu 800 căn tạo ra những cái lợi nhuận là một tuần 100 million pound per week. 1 million per week. 1 million English per week. 1 triệu pound là 1 triệu bảng á, mỗi tuần là từ cái dòng tiền ổng bây giờ cho dù ổng đứng bất cứ nơi nào trong thế giới, trên các quốc gia thế giới, ổng đều tự tìm ra được 1 triệu pound trong một tuần. Quý anh chị thấy như thế nào ạ? That's 1.5 million US. 1 triệu đô. I'm not going to throw my Rolex watch out into the crowd this time. Ông sẽ không có quăng cái đồng hồ Rolex 40.000 đô cho ông ở trong hôm nay. Like my houses, I bought this Rolex watch with discount, and it's not bought from Viet Nam market. Như là cái đồng hồ này ông cũng mua ở giá trị là ông biết là chắc chắn phải rẻ hơn thị trường. But I've been without money, and now I'm with money. And like Jordan, I prefer being with money and happy. Với hai sự lựa chọn buồn bã và nghèo khó, và một sự lựa chọn là giàu có và vui vẻ, dĩ nhiên là ông Kevin Green chọn sự lựa chọn thứ hai. Mọi người đây có sự lựa chọn thứ hai không ạ? Ai giơ tay lên ạ? Tôi là chắc chắn là như vậy. Okay, I want to ask you a question before I continue. First of all, who's interested in property? Perhaps you can show me your hands if you're interested. Trước khi tiếp tục thì ông hỏi câu là ai quan tâm đến sở hữu bất động sản trong khán phòng này, giơ tay lên ạ. Okay, hands right up for me. Up again. Okay, lots of people, most of the room. Most of them, yes. Yeah. So before I share with you the secrets, I just want to tell you a little bit about my family and background, because it's important to have business and family. And I know in Vietnam you understand what I mean. Trước khi chia sẻ, ông Kevin muốn nói về background tiểu sử của ông một ít về cái quá trình cuộc sống gia đình của ông. So with the slides here, there's also something else that matters, is self-belief. You must believe in yourself.
Với lại cái slide này là ông muốn nói là chúng ta phải tự tin trên bản thân của chúng ta. The reason I do very well is because I've got a lot of energy. I am 50 years of age now, and I have a lot of sexercise. Lý do tại sao mà ông giàu có và ông vui vẻ như ngày hôm nay, bởi vì ông rất tự tin vào bản thân ông và ông có tràn đầy năng lượng, và một trong những cái hoạt động bình thường, sinh lý bình thường là ông một trong những người rất nhiệt tình trong công việc đấy. Nói chung từ là exercise. Sometimes it pays to be a little bit crazy if you want to get very wealthy, you know. Có thể trong khán phòng này nghĩ cái ý tưởng đó rất là điên rồ, nhưng thật sự đây là công thức của những người giàu có và thành đạt trên thế giới. Every morning when I get up, first thing I do in the morning, I go, yes, yes, yes. Cái giây phút đầu tiên ông thức dậy, ông làm cái động tác như thế này. Yes, yes, yes. I'd like you to do the same. So could you please all stand up? Chúng ta có thể đứng lên hết không ạ? Ông Kevin muốn mọi người làm theo cái động tác này. Okay, I will count 1, 2, 3, and then we throw right hand in the air and go yes, yes, yes. Cũng sẽ đến 1 tới 3 và chúng ta phải giơ tay thật là mạnh ra phía trước và cùng hô khẩu hiệu yes, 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 được không ạ? Okay, are you ready? Yes. Sẵn sàng. 1, 2, 3, yes, yes, yes. Hold on. Stay standing. Vững đứng. Some of you in the front were very, very good and very noisy. In the middle and towards the back, both sides a little bit quiet. Ở phía trước này rất là năng lượng, tôi hiểu tại sao cái anh mà rất là thành công anh đây anh rất năng lượng, nhưng mà ở giữa và đằng sau cánh gà vẫn còn hơi im lặng, vẫn chưa thấy được cái năng lượng của anh chị. If I can tell you that your success in business and life depends on how loud you shout. The more you shout, the more success you'll have. It's up to you what you do next time when we try it now. Whether you shout loud or you shout quiet and have no success. Cái vấn đề của anh chị muốn thành công hay thất bại trong tương lai là tùy thuộc vào cái việc mà anh chị hô hôm nay nha. Với anh chị hô càng lớn thì anh chị sẽ càng thành công trong tương lai. Đó là tùy vào sự lựa chọn của từng người. Okay, do you want to ask the photographer to come up here? Okay. Anh mời lên đây để mà anh chụp hình xuống để coi mọi người có năng lượng như vậy không ạ? Show him now. Okay, ready? Yes. 1, 2, 3. Yes, yes, yes. And again. 1, 2, 3. Yes, yes, yes. Once more. Yes, yes, yes. Perfect. High five to the person next to you. Vỗ năm tay người kế bên nè, high five người kế bên nè. Okay, sit down. Xin cảm ơn quý anh chị, xin mời quý anh chị ngồi xuống. Now that feels better. Everybody's smiling now. Mọi người rất là happy, mọi người đã cười rồi, bắt đầu đã thấy người khán phòng tràn đầy năng lượng. Like I said, it's good to be a little bit crazy. That's where you make more money. Những người thành đạt trên thế giới là những người cũng hơi điên rồ tí xíu đó anh chị. Đó là cái cách tìm được nhiều tiền. You can see here, these are my family, my 3 children. Đây là cái hình của gia đình của ổng, là ổng và 3 người con của ổng. They are all born in the month of February, so I believe in systems in everything. Tất cả những đứa con đều sinh vào tháng 2, nên ngay cả trong cuộc sống cá nhân của ổng đều đưa những cái về hệ thống. You good? I'm going to teach you some of the business systems in a moment, but I'm not going to teach the other bit, okay? Ông sẽ chỉ những cái kỹ thuật rất là hiệu quả trong những giây phút kế tiếp. My middle son, bought his first house beginning of last year at only 18 years of age. He bought it and he sold it to the English, and he made in US dollars 15,000 US on his first house. Đây là cái căn nhà đầu tiên và đứa con của ông, đứa con trai cả 18 tuổi đã kinh doanh năm vừa rồi, và đây là cái căn nhà đầu tiên đã lời được 15.000 đô. And you can see him, he's here in the picture signing the contract for the property. Đây là cái hình thật, đây là con của ông đã đăng ký cái hợp đồng mua bán nhà. And there is the house that he Đó bought. là cái nhà đằng sau lưng chụp. He did some painting himself, you can see it on his clothes. The next picture I want to show you is the rich rules. If you've got a pen and paper, please write these down. Nếu có giấy và viết ở đây, vui lòng anh chị ghi xuống. Đây là 2 nguyên tắc cơ bản để giàu có. These are the rich rules, which are the golden rules, and I'll give them one at a time to you. Và đây coi như là một trong những nguyên tắc vàng của ông sẽ đưa những nguyên tắc từng nguyên tắc một. Okay, rule 1. Every 2 properties we buy, we sell 1 and we keep 2.
Nguyên tắc vàng đầu tiên, mỗi 2 cái bất động sản ông mua. Sorry, Three, right? that should say every 3 properties. Just checking you're listening. Every 3 properties we buy, we sell 1 and keep 2. I put the slide together very quickly just now. It should say every 3. Mỗi 3 cái sản phẩm bất động sản ông mua, ông sẽ giữ lại 2 và ông bán đi 1. So every 3 properties we buy, we sell 1 and we hold 2. Quý anh chị biết không ạ? Mua 3 ông sẽ mua 3 cái và sau đó ông sẽ bán 1, ông giữ lại 2. Đó là nguyên tắc vàng của ông. There is a reason for that because if we must trade properties as well as invest. Lý do là phải tạo được cái dòng tiền, khi mà dòng tiền phải tạo ra trong quá trình mình đang đi đầu tư. By trading and making profit, what we do with that profit is take it over to the investment side onto the rented property and clear down debt. Cái lợi ích của cái việc đó là tạo ra được dòng tiền và cái việc quan trọng hơn là trả được nợ. That makes sure that the bankers and the lenders keep lending to us to buy. Và đó là cái dòng xoay để ngân hàng thấy được cái việc là mình vẫn luôn luôn trả nợ cho ngân hàng. All the time I'm focusing on clearing down debt on the rented properties. Trong suốt quá trình ông đầu tư, ông luôn suy nghĩ tới cái việc là một là trả được nợ và cái hai là thuê được những căn nhà đó ra. As I clear the loan, the cash flow increases. Đúng nguyên tắc đúng không anh chị? Khi mà ông đã trả được nợ là hiển nhiên ngân hàng sẽ cho credit cao hơn, tức là cho được cái hạn mức cao hơn. And as that cash flow increases, I use that cash flow to further pay down the loans. Và khi cái dòng tiền đó đã được cao hơn, tức là hạn mức cao hơn, ông sẽ dùng đó ông trả nợ tiếp tục những căn ông đang mua. I want to give you the second rule. Và cho nguyên tắc vàng thứ hai. We pay off all of the property debt by the 10th year, by year 10. Chúng ta phải trả nợ hết tất cả nợ của bất động sản vào năm thứ 10. Very important to me to make sure that I buy cheap enough with cash flow and mix up with trading so that it clears down the debt on the rented properties, the investment properties. Cái rất là việc quan trọng là phải chọn đúng những cái sản phẩm của những căn hộ để cái giá thị trường cạnh tranh nhất, để chi? Để cái việc là ông có thể bán ra ngay cái thời điểm ông mua. That's what's made my business very safe and extremely profitable. A lot of people don't do that. They just buy. And what happens is the banks look at them and they're too high a risk to lend to because they haven't cleared capital. Và cái việc ông đã làm là tạo ra được cái sự niềm tin rất mạnh và ông có một cái cho ngân hàng. Bởi vì so với những nhà đầu tư khác, khi ngân hàng nhìn vào chỉ thấy mua mà không có bán ra thì họ rất e ngại cái việc và tín dụng và khả năng thanh khoản, khả năng trả của cái khách hàng đấy. So that's my main secret. 1/3 of what I buy, I'm always selling for profit. Đó là một trong những cái bí quyết cơ bản đầu tiên của ổng, là ổng tạo cái dòng đầu tư như thế, cứ mua 3 rồi bán 1, rồi mua 3 bán 1, tạo dòng tiền liên tục. So my portfolio of just under 800 houses today is only 20% of value is debt. So the gearing is only 20%. The actual worth is 80%. Wow. Trong cái danh mục mà sở hữu của ông bây giờ là 800 căn nhà thì 20% là gọi là bị động, còn 80% còn lại thì thật sự rất là năng động, tự tạo dòng tiền cho 80% đấy. That's why I've got 1.5 million US dollars of profit coming off the portfolio every week. Even when I fly to Viet Nam, the profit still comes because I don't have to work anymore. Đó là lý do tại sao mà ông luôn luôn kiếm được 1,5 triệu đô mỗi tuần, cho dù ông ở Việt Nam hay bất cứ nơi nào trên thế giới. It's different to having a job. Most of you here will have jobs. If you stop working, the money stops. Real wealth is creating business that will create money for you even though you stop working. Cái việc khác nhau giữa việc là chúng ta làm và chúng ta đầu tư. Khi làm chúng ta ngưng làm thì sao? Chúng ta không có thu nhập. Nhưng mà cái việc đầu tư công cuộc, đầu tư kinh doanh, cho dù chúng ta làm gì thì tự cái dòng tiền phải cũng đã tự sinh sôi nảy nở. I learned those rules of success from 2 people. From Sir Richard Branson of Virgin. He is my mentor. He is my personal mentor. And also Robert T. Kiyosaki of Rich Dad Poor Dad is my other mentor. So I have 2 extremely powerful mentors. Sự thành công của ông ngày hôm nay là do ông có 2 người thầy chính. Một người thầy chính đầu tiên gọi là người thầy gọi là riêng của ông, đó là ông
the first guy. Richard Branson. Richard là ông Yeah. Richard Branson. Quý vị biết ông Richard Branson không ạ? Ông là người chủ của hãng Virgin Airlines ở bên Anh Quốc. Và cái người thứ hai là Sir Robert Kiyosaki, một trong những nhà đầu tư rất nổi tiếng, đã truyền những cái kinh nghiệm đầu tư đến những diễn giả trên toàn thế giới. Đó là hai người thầy của ông. Who has heard of either of those two people? Có ai ở đây đã từng nghe tới ông Richard Branson hay là Robert Kiyosaki không ạ? Quite a few people. Chỉ có một vài người nghe. I think one of the rules is to target people who are where you want to be and ask them for advice, because they can help you. Một trong những bí quyết của ông là khi mình muốn mình ở một cái level nào, mình muốn mình đạt thành công nào, thì mình phải đi hỏi những người đã từng thành công hoặc những người đang ở vị trí đấy. I want to show you one of my other businesses because you all like motorbikes. Ngoài cái công cuộc mà kinh doanh bất động sản, đây là một công cuộc kinh doanh khác của ông, đó là motorbike. I buy and sell motorbikes and cars because I enjoy motorbikes and cars. Ông cũng kinh doanh và xe hơi, xe mô tô bởi vì ông rất là yêu quý về xe cộ. This one I kept for myself. Cái này là cái ông giữ riêng cho ông. It's a BMW R1200 GS, 1,200 horsepower. Đây là chiếc BMW mã lực là 1,200cc, 125 horsepower. 125 horsepower. Là 1.200cc. Đây là cái mã lực của chiếc BMW riêng của ông. I always wanted a nice fast motorbike to go long journeys, so that's why I kept this. It's important to reward ourselves when we do well. Ông cũng rất là mê tốc độ, và đây là trong cái quá trình làm việc ông đó, mình cũng phải tự thưởng cho bản thân mình những cái sở thích. But like the houses, I bought it second hand because I'm tight with my money. Và cũng giống như công cuộc kinh doanh, ông mua những căn nhà là giá rẻ, gọi là second hand, nhà second hand, những nhà với giá rẻ hơn so với thị trường. I bought it from foreclosure from the bank. Ngay cả ông mua từ những cái buổi đấu giá của ngân hàng cho những cái nhà mà không có tính thanh khoản bị ngân hàng siết để bán ra, là một trong những cái nhà mục tiêu của ông ở bên Anh Quốc. So one of my rules in business with property or anything else is if I'm going to buy something today, I must be able to sell it the same day for more money. Một trong những nguyên tắc vàng của ông, cho dù kinh doanh, đầu tư, bất động sản hay tất cả những lĩnh vực khác, là ngay cái ngày mà ông mua, ông biết chắc chắn ông sẽ bán và bán lời. Cho dù lợi ích hay nhiều cũng phải bán có lời. And that doesn't matter what it is, because 40% of my wealth comes from property, 60% comes from other businesses. Và bất cứ cái công việc kinh doanh nào chẳng thành vấn đề, bởi vì trong cái danh mục mà đầu tư là danh mục tài sản của ông, 40% đến từ bất động sản và 60% đến từ những cái lĩnh vực về kinh doanh khác. In 2008, I opened a bank. Vào năm 2008, ông Kevin Green là chủ của một ngân hàng ở bên Anh Quốc. And I thought, why pay the banks a big margin and pay them all the profit when I could actually buy the money cheaper and become a bank myself? Lý do tại sao vào năm 2008 khi ông đủ năng lực tài chính, ông mở ngân hàng, bởi vì ông biết được việc thay vì ông phải trả ngân hàng, trả lãi suất ngân hàng, thì ông tự trả cho bản thân của ông. It's something you can do too. Và đó những cái việc quý anh chị cũng có thể làm được. When you know. Khi quý anh chị biết được cái bí quyết đấy. The problem with some people in Vietnam, they think small, very small. I used to. I think big now. Một trong những vấn đề của người Việt Nam, ngay cả bản thân ông cũng đã từng trải qua, là chúng ta có tầm nhìn rất là giới hạn. If you keep your mind small, you'll always make small money. You'll probably always stay in a job. Khi chúng ta có những tầm nhìn giới hạn thì dĩ nhiên chúng ta luôn luôn lo sợ, chúng ta chỉ giữ được các công việc hiện tại, chúng ta không có thể nào suy nghĩ những cái việc xa hơn. If you push harder, you'll find that the world will open up for you. But you must learn first everything that you do. Learn it very, very well. Nếu chúng ta có đủ nỗ lực thật mạnh là chúng ta có thể vượt qua cái rào cản đó. Nhưng cái chuyện quan trọng là chúng ta phải học được những kỹ thuật nào để chúng ta phá được cái rào cản. One of the reasons I am the way I am, in the way that I think, is because my sister died when she was 20 and I was 22. I have no other brothers or sisters. When I saw her die, I thought she had no choices. Her choices are taken away. Một trong những lý do mà ông có được ngày hôm nay, bởi vì câu chuyện buồn cá nhân ông là khi ông 22 tuổi thì cái người em của ông 20 tuổi đã mất. Thì ông biết được khi người em đã mất 20 tuổi thì không còn cơ hội. Thì ông khi còn sống ông vẫn còn cơ hội, thì ông sẽ phải thực hiện những việc đấy. I realized that when I had choices that I could do something with my life.
I could make money and be happy. So I chose happiness and wealth. Một trong những cái sự lựa chọn của ổng biết được là phải giàu có và vui vẻ. Cái việc đó là việc ổng lựa chọn. And I started with absolutely nothing. I had nothing to lose. Và khi cái khởi điểm của ông Kevin là số 0, từ lúc người rất nghèo nên ông không có gì để ông mất. When I learned from Robert Kiyosaki and from Richard Branson, every day I would do something with my learning to make a little bit of money. Và khi ông học từ Sir Richard Branson và ông Robert Kiyosaki thì ông thực hành mỗi ngày và ông quyết tâm mỗi ngày phải tạo ra được tiền. I choose property as a business because it excites me. I bought 80 houses in the first year. Một trong những công cụ kinh doanh ông thích đầu tư bất động sản bởi vì ông mê cái công việc đấy. Trong năm đầu tiên là ông mua được 80 căn nhà. And using the techniques that I'd learned, I used none of my own money at all. Và những cái kỹ thuật ông thực hiện đó thực sự là không phải từ tiền của ông. That was the key for me because I thought before that I wouldn't be able to get the money onto the property. But when I learned the ways to do it, it opened everything up for me. Đó là cái kết quả và tiêu chí khi trước đó ông nghĩ là ông không thể thực hiện việc đó thì ông không thực hiện được. Nhưng khi ông tìm tòi được những cái kỹ thuật, những công cụ từ những người thầy của ông thì cái việc đó đã thực hiện thành công. On the 3-day training that I've just completed with my Vietnamese delegates, I taught them how to buy in Vietnam and also how to buy on the international market. Trong 3 ngày vừa rồi, ông huấn luyện riêng cho 184 nhà đầu tư riêng biệt của ông. Thì ông chỉ cách đầu tư những bất động sản ở Việt Nam cũng như những bất động sản ở các nước khác trên thế giới. The reason why I taught them both markets is because there's opportunities in both. If we make money overseas and bring that money back into Vietnam, the exchange rate for you is extremely good at the moment. Một trong những lý do ông sẽ chỉ cách đầu tư cả hai thị trường bởi vì ông thấy được thị trường nào cũng có thể kiếm tiền, và đặc biệt khi cái lợi nhuận của thị trường nước ngoài khi mang về Việt Nam, cái tỷ suất mà tỷ giá đổi ra thì cực kỳ thuận lợi, và đó là cái số tiền lớn cho những nhà đầu tư đấy. There's so much cash flow yield off of properties in UK at the moment. You may only need 1 or 2 properties to be financially free by the time you bring that profit back in and change it into dong in Vietnam. Một trong những cái hay của thị trường nước ngoài, cụ thể là Anh Quốc, là hệ thống tài chính cực kỳ tốt. Nên khi mà sở hữu cái nhà ở bên Anh Quốc, vậy khi ngân hàng cho vay thì dùng cái dòng tiền đó đem về Việt Nam và đổi ra với lại cái tỷ giá cao. So I encourage you to keep an open mind. When you start your journey, start buying in Vietnam. Learn the market well. But then as you get a bit more established, you can start thinking of going to other countries to invest as well, like I do. Một trong những cái điều mà ông muốn chia sẻ là khi chúng ta bắt đầu công cuộc kinh doanh bất động sản, chúng ta bắt đầu tại Việt Nam trước. Khi chúng ta có một cái nền tảng, hãy suy nghĩ tới việc mà đầu tư ở thị trường nước ngoài. In property, there's massive advantages for saving tax when you have 2 countries that you invest in. Một trong những điều lợi nhất về việc đầu tư bất động sản là về vấn đề thuế, và có 2 quốc gia mình về nhà đầu tư sẽ rất thuận lợi về việc này. I want to ask you if you'd like to be financially free within 2 years from now maximum, so you'd have enough money that you'd never have to work again within 2 years. I want to ask you if you want that. Kevin Green hỏi một câu rất quan trọng là quý anh chị ở đây muốn chỉ trong vòng 2 năm về mặt tài chính sẽ không còn bất cứ gì lo lắng. Chỉ trong vòng 2 năm quý anh chị thấy như thế nào? Bao nhiêu cái tay giơ lên thì chỉ trong vòng 2 năm là sẽ không lo lắng về vấn đề tài chính. Okay. And a lot of you deserve it in Vietnam. You work very hard physically and mentally, but you're not getting the cash results that maybe you should. Chúng ta ở đây đều có thể đạt được việc đấy. Việc ông nhìn nhận được thị trường Việt Nam là người dân Việt Nam, thị trường lao động Việt Nam làm việc rất là cực nhọc về cả thể chất lẫn tinh thần nhưng không đạt được những kết quả như mong muốn. It's no different to any other country though. Unless you know the inside story, the inside ways to do it, it's very difficult because you get frightened. Và cũng giống như những cái đất nước khác trên thế giới, cái vấn đề ở đây là phải hiểu được cái câu chuyện, cái nội dung hoặc những kỹ thuật đầu tư như thế nào ở trong cái câu chuyện thành công đấy. And if you get it wrong in property, it's a big loss because you're dealing with big money. Và ngay khi cái việc mà anh chị đầu tư vào một cái sản phẩm bất động sản mà bị thua
thì giống như quý anh chị thua, bởi vì đó là bao nhiêu tài sản của anh chị đã đổ vào đấy. So a lot of the methods I use, I don't actually buy the houses. I just take control and make money that way. Và một trong những cái việc ông đầu tư bất động sản phải là ông mua, nhưng mà ông kiểm soát cái lợi nhuận dòng tiền cái thời điểm đấy. Đây là một điểm rất là hay. And that's easy to do in Viet Nam. It's called lease options. Lease options. Và một trong những cái điều kiện thuận lợi có thể áp dụng ở Việt Nam dùng từ là lease option là một cái cơ hội cho thuê nhà. If you pay the normal price for property here around Ho Chi Minh City, the yield, the cash flow is very small. Khi chúng ta mua nhà tại thành phố Hồ Chí Minh thì cái lợi nhuận hàng năm thật sự là không cao. And if you borrow the normal way from the bank, you're paying on interest rate between 8 to 11%. The money is very expensive. Và ông rất là am hiểu thị trường, ngay cả lãi suất của Việt Nam, nói là ngay cả khi chúng ta mua nhà ở Việt Nam với lãi suất từ 8 tới 11% một năm thì thật sự chúng ta không có lợi. So the normal people don't know how to make money out of the Vietnam market. Và đại đa số chúng ta không hiểu được cách như thế nào đầu tư để kiếm lợi nhuận từ thị trường bất động sản Việt Nam. It's my third time of being here, and I know how to make the money out of this market. Đây là lần thứ 3 ông đã đến Việt Nam và ông biết cách làm sao để kiếm tiền, tạo lợi nhuận từ thị trường bất động sản Việt Nam. And I want you to write down the next thing I tell you. Và ông Kevin Green muốn mọi người ghi xuống cái điều này. You make money when you buy. Chúng ta phải kiếm được tiền ngay thời điểm chúng ta mua. You make money when you buy. Ngay thời điểm chúng ta mua là chúng ta phải biết chắc chúng ta sẽ phải kiếm được tiền. I know how to buy at 40% to 60% discount in a marketplace. Và ông Kevin Green biết cách như thế nào để mua một bất động sản rẻ hơn so với thị trường từ 40 tới 60%. As soon as we're buying at a discount that big, everything starts working nice again around Ho Chi Minh and around Viet Nam. Và khi chúng ta áp dụng cái công thức đó thì công thức đó mình sẽ được tạo và được những cái lợi từ những công thức của ông. And the way that I do that is because I've licensed my business to work with the banks. Và một trong những lý do ông làm việc đó bởi vì ông yêu thích công việc đó khi ông làm việc với ngân hàng. I show other people how to do the same so they can buy foreclosure property and discounted property. Và ông đã chỉ cách đó cho những nhà đầu tư khác để mua những cái căn hộ hoặc những cái căn nhà do ngân hàng phát mãi. So I don't buy as much from the real estate agents. I buy more directly. Một trong những cái điều này rất quan trọng. No, that's good idea. Quý anh chị ở đây, bởi vì hầu như là trong hệ thống đại lý kinh doanh phải biết được cái việc này của nhà đầu tư nước ngoài. Họ thường ít khi mua bất động sản từ những đơn vị môi giới. I use the real estate agents to sell all of my properties because they get best price. Ông dùng hệ thống bất động sản chúng ta để bán ra những bất động sản ông ở giá thị trường. So you've got to look about when you buy something, how you can buy it for big discount, and that rule applies through all of my businesses. Và đó là một trong những tiêu chí rất là cơ bản và quan trọng của ông sẽ tìm mua ở cái giá rẻ nhất cách nào cho tất cả những công cuộc kinh doanh của ông, không chỉ riêng ở bất động sản. Before I buy anything, I test the market. And in Ho Chi Minh, I ran some adverts to sell property that I hadn't bought yet to make sure I had buyers that would buy at a certain price in a certain area. You're very expert. Okay. Trước khi việc này quan trọng nhé, thì đây là ông Kevin Green là đại diện của một nhà đầu tư nước ngoài. Cái việc này quý anh chị phải biết là trước khi ông mua, ông đã tìm hiểu thị trường Việt Nam rất kỹ, và ngay cả những khu vực vùng miền ở từng khu vực ông đã am hiểu về thị trường trước khi ông mua. Quý vị thấy việc này như thế nào ạ? Về mặt thông tin về người nước ngoài nắm cực kỳ kỹ khi muốn đầu tư vào một quốc gia. And when the phone rings and I get somebody to answer, we tell them that property is sold. We got some more coming through. Can we take your details and I'll give you first chance on the next one. Và khi cái điện thoại ông reo, ông biết chắc là cái bất động sản ông đã bán, và trong thời điểm đó ông đã mua thêm và ông bán ra, mua thêm bán ra. So my message to you and what I'd like you to write down is this. Và cái thông điệp ông muốn mọi người ghi xuống. Always be led by the market, not by yourself. Always be led by the market, not by yourself. The market will tell you. Luôn luôn phải quan sát thị trường chứ không phải do cảm tính của cá nhân mình. Hãy để thị trường trả lời cái việc là mình nên mua hoặc đầu tư một bất động sản, một sản phẩm nào đó hay không.
We always do the same or similar check with rental demand as well. We'll offer a property for rent that we haven't bought yet, just to see that we've got the demand for a certain figure. Because in some areas around Ho Chi Minh, Vietnam, the demand is too small. Và ông làm đúng như cái kịch bản cho cái thị trường cho thuê. Ông sẽ tìm hiểu thị trường, ông sẽ xem cái kịch bản thị trường cho thuê như thế nào khi ông quyết định đầu tư, ông mua để ông thuê ra. Và rất buồn khi ông nói là thị trường cho thuê của Việt Nam cũng còn rất nhỏ, tức là tiềm năng nhiều mà chưa ai khai phá được. The interesting thing about the systems that I use, they're nearly all the same in every country. Và cái cách thức ông đầu tư kinh doanh giống nhau cho những quốc gia ông đã tham gia. There's two slight variations always, the way the tax works and the availability of finance. Và hai cái cách và coi như ông thấy rất là thông dụng cho bất cứ cái thị trường nào là hai việc. Thứ nhất là thuế và cái hai là cái điều kiện cho vay hoặc khả năng thanh khoản có thể vay từ ngân hàng. Outside of Vietnam, I buy property and land on credit cards. I have 40 of them, 40 credit cards. 40 credit 40 different credit cards. Yeah. Ở ngoài ở những quốc gia khác, ông mua bất động sản bằng credit card của ông và ông hiện giờ đang có 40 cái credit card để làm cái công cụ kinh doanh đầu tư đấy. The total credit limit that I have across those credit cards in US dollars is 30 million of buying power. Cái hạn mức mà ông có từ cái ngân hàng của bên Anh Quốc là 30 triệu bảng, là cái hạn mức ông có thể có được. It's something you've not realized yet in Vietnam how to do. If you use credit cards in the right way, you can force up limits and use them to buy property at 0%. Một trong những cái điều kiện thuận lợi cơ bản chúng ta chưa biết, và ngay cả tôi nghĩ bản thân tôi cũng chưa nhận ra, là phải sử dụng được credit card ở mức tối đa nhất, những quyền lợi nhất để khi chúng ta mua, chúng ta không phải tốn tiền. When you create a debt on a credit card to buy a property, and then you use the profits from the property to clear the credit card, it helps your credit rating. Khi chúng ta mua bất động sản từ credit card, chúng ta có những bất động sản khác bán ra thì dòng tiền lợi nhuận đó đắp vào trong cái credit card mà chúng ta đã mua, vào trong cái bất động sản chúng ta đã mua để clear up cái credit card. The fault you have in Vietnam is you pay cash for things too much when you should be using the credit card to pay, and then the cash to pay for the credit card. So you create a debt and clear a debt. Một trong những cái lỗi lầm của chúng ta khi người nước ngoài nhìn nhận là chúng ta sử dụng tiền mặt nhiều quá. Thay vì chúng ta dùng tiền mặt đó để chúng ta có thể gia hạn cái việc mà ngân hàng và credit card là 30-45 ngày sau mới trả, nhưng chúng ta có thói quen dùng tiền mặt quá nhiều. And I know there's only a few of you in the room that will actually have a credit card. Và ông cũng biết được là cái tỷ lệ rất nhỏ trong phòng này là đang có credit card trong tay. And you don't know the opportunity that you have by these different methods when you know how to use them properly. Và chúng ta cũng chưa biết được cái kỹ thuật như thế nào để sử dụng từng cái credit card đó để tạo ra cái tiền để mua bất động sản. The other fun thing about using credit cards to buy property is I get a lot of air mile points. Một trong những điều rất vui khi sử dụng credit card là chúng ta có được một cái hạn mức, một cái số tiền rất lớn để đầu tư vào bất động sản. So myself and my partner travel on the airlines for nothing. Business class everywhere around the world many times. Okay. Và cũng gần đây thì khi mà credit card mà kết hợp với ngân hàng ấy, có những cái khi mua đấy thì cho những nhiều điểm thì bản thân của ông Kevin khi mà travel là khi mà ở trên máy bay vòng quanh thế giới thật sự là không tốn tiền, bởi vì từ những cái điểm mà ông mua bên bất động sản đã trả luôn cái việc của vé máy bay đấy. And I love things like that because to get something for nothing just by using a couple of techniques which are different to the normal, that's good. Và ông rất yêu quý cái chuyện đấy, khi mà ông đầu tư cái việc này mà ông được phi cái chuyện khác, cái chuyện đó là ông rất yêu quý. Và tôi nghĩ tôi cũng yêu quý quý vị như thế nào. I want to show you a quick picture of a scooter because you like scooters in Vietnam. This is one that I bought and sold, and I made profit on this of $5,000 US dollars. It's a very powerful scooter. Ông chia sẻ cái hình scooter này, ông biết scooter là rất là một cái xe loại này rất là thông dụng ở Việt Nam, và đây là một trong những cái xe ông đầu tư. You say 5,000 profit? 5,000 US dollars profit. That scooter brand new is 8,000. I made $5,000. Within a day?
Yeah, within one day because I bought it so cheap. Ok, đây là cái scooter ổng mua đầu tư thứ nhất bởi vì ổng thích cái sản phẩm này và ổng đầu tư bán lại trong ngày ổng lợi được $5,000 Mỹ chỉ trong vòng 1 ngày. Massive money. It's a Yamaha T-Max 500cc scooter. Đây là thương hiệu Yamaha và một trong những cái scooter cũng rất là nổi tiếng ở bên châu Âu. And the reason I did that because I bought it from foreclosure repossession, very very cheap. Và một lần nữa ổng mua những cái sản phẩm đều trong những việc mà ngân hàng bán. Dùng từ gì nha? Việt Nam mình dùng từ gì nè? Phát bãi thanh lý. And I can do that because I'm fully licensed as a debt consolidation company. So we've set up a debt management company that's fully licensed to deal direct with the banks. That's how we can do it. Normal people can't do this. Một trong những việc ông làm được như vậy là ông cũng thành lập luôn một công ty tư vấn về việc trả nợ, vay ngân hàng và tư vấn về việc và nợ cho ngân hàng. Thì một trong những công ty ông làm là về việc này, thường thị trường không làm được. It's Richard Branson that showed me how to do it, so I just copied his system. Và Sir Richard Branson là người đã chỉ ông Kevin Green về kỹ thuật này từng bước một để ông tạo ra lợi nhuận. That's why I say you make money when you buy, not when you sell. Đó là lý do tại sao ông nói là kiếm tiền ngay thời điểm là mua chứ không phải thời điểm bán. Rich people know different ways of doing things, which makes us even richer. Người giàu biết cách như thế nào để tạo ra tiền, những cái kỹ thuật như thế nào tạo tiền. Đó là lý do luôn luôn là họ lúc nào cũng giàu hơn. I love buying and selling. Cái công việc mà ông Kevin rất thích là vừa mua và vừa bán. I pretty much don't care what it is, as long as there's a market demand for that product or that service. Đó là một cái ý rất hay là ông không quan tâm bất cứ thị trường nào, miễn sao thị trường nào ông thấy được cái nhu cầu mua và bán ở đó, ông đều tham gia. This is why I don't mind coming to Viet Nam, buying property cheap here and selling it to the Chinese, the Americans and the Russians. Đó là lý do tại sao ông sẽ có mặt ở Việt Nam trong vòng vài tháng tới. Ông sẽ biết được cái chuyện ông sẽ mua những bất động sản rẻ và ông sẽ bán cho những thị trường của Trung Quốc hoặc Nga hoặc những đất nước khác trên thế giới. And I don't live here, yet because I know what to do, I can come here, make a lot of money and go away again. Và một trong những việc là ông không có sống ở đây. Cái công cuộc kinh doanh ông sẽ đến đây, ông đầu tư kiếm lợi nhuận và ông đi. You have a golden opportunity to do the same. I encourage you to think about this change in the law this year and take advantage of it. Và đó là những cái việc mà ông cũng nói là chúng ta là những người thuộc thị trường Việt Nam, những dân local, chúng ta phải thấy được cái cơ hội đấy. Chúng ta phải nắm bắt được cái cơ hội đấy. I just want to remind you, a foreign buyer, if they bought before July this year, would have to be in a joint venture with somebody who's domiciled here, who lives here. From July onwards, that is being taken away. The foreign buyer can wholly own the property here. Trước ngày 1 tháng 7 là cho dù quý anh chị đây là quá rành đúng không ạ? Khi mua bất động sản thì hoặc là nhờ người ở Việt Nam đứng tên hoặc cách này cách kia. Nhưng từ ngày 1 tháng 7 2015 là họ hoàn toàn được quyền mua cá nhân. And the great thing is they're not looking for high yield investment. They're looking for a nice second home because of the sunshine and because of the good food and the good people in Vietnam. Và một trong những cái việc đó là họ cũng tìm những cái dòng sản phẩm, những căn hộ đó ở những cái căn nhà như ông dùng từ là có ánh nắng mặt trời rất đẹp, rất enjoy để chị đẹp bán. Cái việc quan trọng ông mua để ông bán. I know that tomorrow night when I land in UK, it will be -2 degrees and it started snowing. It's going to be a heck of a lot colder than here. Và một trong những cái lợi thế nếu về chúng ta Việt Nam như những nước châu Á là về thời tiết. Bởi vì những cái thời tiết đẹp như vậy, về những ánh nắng như vậy, ông nói khi ông biết là ngày mai thời điểm này ông đã đến UK, bên đó là đang âm 2 độ C, rất là lạnh, không có gì là vui vẻ. When I was in Russia, in Moscow, in December, it was -8. Khi ông đã ở Nga vào tháng 12 là âm 8 độ C. There's two reasons I come as well, other than the weather. One is the exchange rate. Hai lý do không phải vấn đề là về thời tiết, ông đến đó. Lý do thứ hai là về tỷ giá, đúng không ạ? Nga vừa rồi về cái tỷ giá. With the US dollar exchanging at 20,000 dong to the dollar, it's very attractive for them. Và một trong tỷ giá là vấn đề là khi đổi giữa tiền pound và ngay cả tiền Việt hoặc tiền Nga là ông sẽ đã tìm được cái lợi nhuận rất cao về việc đó vừa mới tháng 12 vừa rồi. But I've turned that in reverse as well with my students and showed them how to buy a property in Europe
with none of their own money to create cash flow to bring back into Vietnam. Một trong những kỹ thuật ông đã dạy cho 184 cái học viên riêng của ông là tìm cách như thế nào mua nhà ở bên Anh Quốc với việc là không bỏ ra đồng cắt nào, nhưng mà lấy được cái tiền pound đó đem ngược lại về Việt Nam. It's also not just what you know, it's who you know. It's very, very important to have a good team of connected people like Mr. Shan and others. Thank you. Cái vấn đề là không phải là chúng ta biết cái gì mà chúng ta biết ai, chúng ta biết người nào có thể thực hiện cái việc đó cho chúng ta. I'm connected to the royalty in UK, His Royal Highness Prince Charles, because I help the Prince's Trust. I help the young people to set up businesses, and Prince Charles likes that because he's the president of the trust. Đây là cái hình là ông Kevin chụp với lại Thái tử Sát của bên Anh Quốc. Thì khi tấm hình này là ông Kevin nói là Thái tử rất là cảm kích cái việc ông làm, là ông tư vấn vào cái quỹ từ thiện của ông Sát là tạo ra những cái cơ hội kinh doanh hoặc là sự nghiệp cho những bạn trẻ ở bên Anh Quốc. Because of that, I was very lucky last year to be asked to be the personal advisor to the business minister in government. So I now advise on entrepreneurship in government as well. Và một trong những cái cống hiến đó thì ông rất vinh hạnh, năm vừa rồi ông được chọn là một trong những nhà tư vấn độc lập với số ít là tư vấn cho Hoàng gia Anh và cũng như là cho chính phủ Anh. It's an honor for me to do that, and my mother is now proud of me. Và đó là thật sự là niềm vinh hạnh của ông Kevin, và mẹ của ông Kevin cũng đã rất tự hào về việc đấy. And it all started with an idea, some learning and buying one property. Tất cả đều khởi đầu từ việc tìm hiểu, học hỏi và có một hành động là mua căn nhà đầu tiên. I now do a lot for charity as well, and I'm an ambassador for Make-A-Wish Foundation that helps to grant special wishes to children that are dying. Và một trong những công việc ông Kevin yêu thích là làm từ thiện. Cái quỹ từ thiện quý anh chị thấy là Make-A-Wish là quỹ từ thiện riêng của ông đã thành lập ra để hỗ trợ những trẻ em. My business has allowed me to gift a lot of money from my own wealth as well to help the young people. In the last 2 years, I've given $750,000 US to the charity. Cái công việc kinh doanh của ổng, khả năng tài chính của ổng cho phép ổng làm việc như này, và năm vừa rồi ổng năm vừa rồi ổng đã đóng góp là 750.000 bảng Anh cho cái quỹ từ thiện này. So quite a lot of money, but by giving that money away, it saved me tax. I would have paid it in tax anyway. Và cái việc đó cũng quay ngược lại công việc kinh doanh khi mà từ thiện đó không bị đánh thuế. So at least it's helping those young children who will have then a memory for their parents to keep when that wish is filled before they die. The wish could be